Đăng ký kênh để nhanh chóng nhận được thông báo về video mới nhất và nhanh nhất. Tiêu Chiến, sinh ngày 5 tháng 10 năm 1991 tại Trùng Khánh, Trung Quốc, cao 1m83, cân nặng 65 kg. Từ năm 8 tuổi Tiêu Chiến bắt đầu học vẽ và tiếp đó học cả đàn violin. Tiêu Chiến theo học tại Học viện Thiết kế Nghệ thuật trực thuộc Đại học Công thương Trùng Khánh. Trong những ngày học đại học, Tiêu Chiến đã tham gia đội hợp xướng nhà trường. Năm thứ 2 đại học, Tiêu Chiến cùng một số người bạn thành lập công ty chuyên thiết kế logo, đồng thời cũng tham gia mở một studio nhiếp ảnh và là thợ ảnh chính. Sau khi tốt nghiệp đại học, Tiêu Chiến làm việc trong một công ty thiết kế trước khi ra mắt hoạt động nghệ thuật sự nghiệp tháng 6 năm 2015 qua sự giới thiệu của một giảng viên trong trường Đại học Công thương Trùng Khánh. Tiêu Chiến đã tham gia chương trình thực tế X-Files, bùng cháy đi thiếu niên, nơi anh được đào tạo để trở thành một thần tượng. Cùng với 15 thực tập sinh khác, anh cũng tham gia ghi hình chương trình Teen Channel của Tension. Sân khấu biểu diễn đầu tiên của Tiêu Chiến là buổi đại nhạc hội mừng năm mới 2016 của đài truyền hình Chiết Giang diễn ra ngày 31 tháng 12 năm 2015. Với màn biểu diễn ca khúc Freeze cũng như bài hát chủ đề Beaman cùng với các thành viên trong nhóm tháng 3 năm 2016. Nhận được đề cử cho giải thưởng thần tượng mới nổi tiếng nhất trong lễ trao giải Phong Vân lần thứ 16 Top Chinese Music Award năm 2016. Ra mắt vai trò ca sĩ cùng với 8 thực tập sinh khác trong nhóm nhạc thần tượng Ignite X cửu thiếu niên đoàn, đảm nhận vị trí giọng ca chính. Ignite đã phát hành mini album đầu tiên X cửu vào ngày 24 tháng 9 năm 2016, tháng 9 năm 2016. Ra mắt vai trò diễn viên qua vai nam chính Phương Thiên Trạch trong bộ phim truyền hình Giả tưởng siêu tinh tinh học viện. Cùng năm đó, Tiêu Chiến đóng vai khách mời trong bộ phim tình cảm lãng mạn Du hành thời gian tình yêu vượt thời gian 2, năm 2017, tham gia bộ phim truyền hình lãng mạn cổ trang Xuyên không ôi, Hoàng đế bệ hạ của ta vai nam thứ Bắc Đường Mặc Nhiễm. Bộ phim đã nhận được sự quan tâm lớn khi được công chiếu năm 2018 vì cốt truyện hài hước và lãng mạn. Tiêu Chiến cũng dần được công nhận về khả năng diễn xuất. Trong phim đó Tiêu Chiến cũng có tham gia hát một bài nhạc phim có tựa đề Bước theo bóng hình. Cùng năm đó, nhận lời tham gia bộ phim truyền hình Tiên hiệp đấu phá thương khung vai Lâm Tu Nhai và bộ phim cổ trang Lăng Điện Hạ vai Tật Dung. Ngày 31 tháng 12 năm 2017, tham gia chương trình chào năm mới của Đài Giang Tô, biểu diễn bài Loạn Thế Cự Tinh và We Want What We Want. Tháng 1 năm 2018, cùng nhóm Ignite phát hành album thứ 2 Keep Online, năm 2018. Tham gia quay bộ phim truyền hình Tiên hiệp Trần Tình Lệnh dựa trên tiểu thuyết đam mỹ nổi tiếng Ma Đạo Tổ Sư, đảm nhiệm vai nam chính Ngụy Anh, Ngụy Vô Thiện. 16 năm trước, giới tu đạo đứng đầu bởi Kỳ Sơn Ôn Thị Hùng Mạnh cùng tứ đại gia tộc tu tiên lớn là Cô Tô Lam Thị, Vân Mộng Giang Thị, Thanh Hà Nhiếp Thị và Lan Lăng Kim Thị. Đệ tử của Vân Mộng Giang Thị Ngụy Vô Tiện, một người sống phóng khoáng, tùy hứng, nhanh chóng kết bạn cùng Lam Vong Cơ, nhị công tử của Cô Tô Lam Thị, người luôn luôn lạnh lùng, cương trực. Trong cuộc hành tẩu, hai người đã phát hiện người đứng đầu Ôn Thị là kẻ chủ mưu độc ác đứng sau hàng loạt các âm mưu sử dụng âm thiết để đàn áp các thế gia. Ôn Thị trở thành kẻ thù chung bị các gia tộc thảo phạt và chịu thất bại trong cuộc chiến xạ Nhật Chi Chinh. Tuy nhiên sau khi giành chiến thắng, các gia tộc đứng đầu là Lan Lăng Kim Thị đưa ra chính sách độc ác tận diệt với người của Ôn gia. Bất bình trước cảnh tượng đó, Ngụy Vô Tiện đã đứng ra bảo vệ hai chị em Ôn Tình, Ôn Ninh cùng một số người vô tội của Ôn gia, đưa họ lên loạn tán cương sinh sống, tuyên bố với bên ngoài rời khỏi Vân Mông Giang Thị, tự đi con đường riêng bị gọi là tà ma ngoại đạo tại Di Lăng với hiệu Di Lăng Lão Tổ. Ngụy Vô Tiện trở thành kẻ phản nghịch đối đầu với các gia tộc tu tiên và được cho là đã chết sau sự kiện huyết tẩy Bất Dạ Thiên khi bị các đại gia tộc vây quét tấn công. Ngụy Vô Tiện xuất hiện trở lại 16 năm sau đó tại Mạc Gia Trang sau khi được Mạc Huyền Vũ hiến xá, tiếp tục cùng Lam Vong Cơ để giải quyết một loạt bí ẩn giết người, cuối cùng tìm ra và đánh bại thủ phạm thực sự. Ngày 9 tháng 6 năm 2018, tham gia show truyền hình thực tế, sáng tạo 101 bản nữ do Đằng Tấn Tension sản xuất lần đầu tiên. Tiêu Chiến thử thách rap trên sân khấu cùng các thí sinh biểu diễn bài I'm This Kind of Girl. Ngày 4 tháng 10 năm 2018, cùng nhóm Ignite tổ chức đại nhạc hội Keep Online với điểm dừng chân đầu tiên là Hàng Châu. Ngày 5 tháng 10 năm 2018, đĩa đơn Mãn Túc Mãn Nguyện được phát hành. Từ cuối năm 2018 đến đầu năm 2019, Tiêu Chiến tham gia đóng vai nam chính Trương Tiểu Phàm trong bộ phim điện ảnh Chu Tiên chuyển thể từ tiểu thuyết tiên hiệp nổi tiếng cùng tên. Bộ phim được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Tiêu Đình. Nội dung xoay quanh nhân vật chàng thiếu niên bình phàm Trương Tiểu Phàm. Tiêu Chiến, sau khi trải qua thảm án ở thôn Thảo Miếu đã gia nhập vào Thanh Vân Môn. Trong lần cơ duyên trùng hợp, Trương Tiểu Phàm có được cây gậy nhiếp hồn.
từ đó gia nhập vào cuộc đấu tranh bí mật của hai đạo chính tả. Phim được công chiếu tại Trung Quốc ngày 13 tháng 9 năm 2019 và đạt kết quả khả quan về doanh thu phòng vé mùa hè 2019. Bộ phim Trần Tình Lệnh được phát sóng đã tạo nên một cơn sốt đẩy danh tiếng của Tiêu Chiến lên cao, với việc thể hiện thành công nhân vật nam chính Ngụy Anh, Di Lăng lão tổ Ngụy Vô Thiện. Diễn xuất của Tiêu Chiến đã giành được những lời nhận xét tích cực dù không qua trường lớp đào tạo chuyên nghiệp trong thời gian phim phát sóng. Độ nổi tiếng của Tiêu Chiến đã đạt được những thành tích đáng kể như xếp hạng nhất 6 tuần liên tiếp từ ngày 3 tháng 7 ngày 11 tháng 8, top 10 nam diễn viên có chỉ số lực ảnh hưởng trên mạng cao nhất. 12 ngày xếp hạng nhất, 43 ngày có chỉ số trên 9 điểm trong top 50 chỉ số truyền thông nghệ sĩ, Weibo cá nhân có thêm 8 triệu người theo dõi. Liên tục lên tìm kiếm nổi bật hot search của các trang mạng xã hội Trung Quốc. Thành công từ Trần Tình Lệnh đã đưa Tiêu Chiến trở thành một trong những tiểu sinh mới của làng giải trí Trung Quốc và lấy được nhiều hợp đồng làm gương mặt đại diện của các nhãn hàng. Tháng 8 năm 2019, Tiêu Chiến đảm nhiệm vai nam chính bác sĩ Cố Ngụy trong bộ phim truyền hình Quãng đời sau này, xin chỉ giáo cùng nữ diễn viên Dương Tử, Dư Sinh. Xin chỉ giáo nhiều hơn xoay quanh câu chuyện Lâm Chi Hiệu, sinh viên năm 4 trước khi tốt nghiệp đại học đã vấp phải những khó khăn nhất của đời người khi cha cô mắc bệnh nằm viện. Đứng trước nguy cơ từ bỏ cơ hội làm việc ở nước ngoài, lại phải chia tay với bạn trai, tất cả những tưởng tượng đẹp đẽ về tình yêu và tương lai của cô đều tan vỡ. Chính lúc này, Cố Ngụy, bác sĩ chủ trị của ba cô đã bước vào cuộc sống của cô. Khi tình yêu bắt đầu, chúng ta đều không nhận ra đó là tình yêu. Hai con người từng chịu tổn thương trong tình yêu đều không còn dám tin vào người khác, bắt đầu từng bước quen biết yêu nhau. Cũng trải qua những nghi ngờ và hiểu lầm, nhưng nhờ đó hai người nhận ra đối phương chính là người mà họ có thể phó thác nửa đời sau của mình. Vào cuối tháng 2 năm 2020, sự nghiệp của Tiêu Chiến bị ảnh hưởng do một bộ phận fan rơi vào cuộc chiến với cộng đồng tác giả và người hâm mộ trên trang AO3. Người hâm mộ của Mỹ Nam 9X đã đồng loạt report báo cáo, dẫn đến đánh sập hai diễn đàn lưu trữ fanfic lớn nhất xứ Trung là AO3, Archive of Our Own và Lofter vì không hài lòng với những mẩu chuyện đồng tính về Tiêu Chiến. Chưa hết, nhiều clip liên quan đến chủ đề đồng tính trên trang Bilibili, nơi quy tụ hàng nghìn video do fan đăng tải, cũng bị biến mất vì bị fan Tiêu Chiến report, gây ra làn sóng tẩy chay và bạo lực mạng. Nam nghệ sĩ suốt một thời gian dài, từ tháng 3 Tiêu Chiến ít xuất hiện trên các phương tiện truyền thông. Ngày 25 tháng 4, anh bất ngờ ra mắt đĩa đơn kỹ thuật số, điểm sáng, trên 3 nền tảng âm nhạc lớn Trung Quốc là Quiki Music, Kugu Music và Kuo Music. Mặc dù không báo trước nhưng single này vẫn cực kỳ thành công, phá vỡ kỷ lục doanh thu nhạc số nội địa, trở thành đĩa đơn kỹ thuật số đầu tiên và duy nhất phá vỡ cột mốc 100 triệu nhân dân tệ tính đến thời điểm hiện tại. Tuy không xuất hiện thường xuyên nhưng mỗi hình ảnh, clip mới có sự có mặt của Tiêu Chiến đều đạt được lượng tương tác cao, chứng tỏ sức hút của anh chưa bao giờ suy giảm.